này còn nghĩ cái gì nữa?
Ngon quá. Quả trứng bé tí. Quả trứng bé tí. Trứng bé xíu.
nào. Ít trứng đấy. Đâu, này. Xem nào, xem nào. Wow. Nó nặng thế.
ăn chưa? Bà báo ăn chưa? Đây. Báo ơi, ăn chưa này? Ăn. Này mang đi đâu? Đi con. Ăn. Ăn. Đi. Này. Ngon không bạn? Đúng nào bây giờ lúc kia? Ô, sao này cũng được. Bé. Bé xuống không? Thế thì con nhảy xuống đi. Đấy, nhảy xuống đây đi. Đây. Đấy. Này, bị. Chịu. Ui, bẩn hết rồi lúc kìa. Cho mày lấy củi nhá. Ây da. Ô. Chị nước kia.
Đây, vác củi về nhá. Mấy đứa mang một ít nhá. Cho một cái dây này.
Bà ơi, mang củi về nè. Đức đi chụp quỷ nhé. Trời, ngoan quá. Giỏi quá. Ôi, Đức đi giỏi quá. Ôi. Đấy. Nó chuông nhé. Cho mẹ luộc xong rồi đi nhá. Đấy, mang một ít nhá. Ôi trời. Rồi. Rồi. Đâu, ra rồi. Bà Bảo ơi. Bà Bảo. Bà Bảo. Bà Bảo. Đây. Chạy đi đó. Rồi. Có nặng không? Hả? Chắc không nặng đâu nhỉ. Con củi bé bé nhỉ. Vào nhỉ. Đấy. Lúc kia ơi, dậy đi thôi. Nào, đi tập thể dục tí nào. Ai chủ. Đi. Đi thôi. Ui. Bà Bảo đi. Bà Bảo lúc kia đi. Đi. Bà Bảo. Đi. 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 Lúc kia đi. Mệt quá. Mệt nhờ, lúc kia nhờ. Bà Bảo mệt không? Đi có tí này nhỉ. Mà nặng quá. Đi thôi, lúc kia. Đi. Bà Bảo đi. Đi thôi. Đi. Lúc kia. Đi. Bà Bảo. Đi. Thôi đi, lúc đi dậy đi, đi nhanh, đi. Ôi giời ơi. Nào dậy đi. Đấy, thêm đấy. Mang đi đâu? Phải đặt cho nha. Ôi, cái gì thế này? Ôi, giỏi quá. Rồi, đi được, để cười này.
Được rồi. Muốn đi lấy quỷ thêm vào đấy đi. Hả? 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 Đây. Lấy quỷ nấu ăn cho lúc kia với bà nhé. Rồi, đi kiếm cái gì cho lúc kia ăn đấy nhé. Nhá. Cho nào cái gì ăn nào. Cho Lucky nhé. Có trứng ngống. Đun củi của Lucky xem nào. Không được một nồi anh. Đây trứng bé tí. Lucky bà bảo ăn trứng. Bà bảo đây, bóc cho ăn đây. Này, ở dưới kia đây. Này. Bỏ ra Lucky. Từ từ đã để nó gái xong. Ngồi xuống Lucky. Con ngồi xuống nào. Xin mới được ăn. Lucky xin. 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 Đây.
thả tay xuống. Ăn đi. Đây bà bảo ấy. Phần này bóc không ra nữa chị. Bà Bảo ơi. Bà Bảo. Mẹ ăn một quả nhé. Ăn đi, no rồi á. Ăn đi này.